Đẹp quá các bác ơi. Hôm nay em quay cái con Zippo Rồng bản giới hạn các bác nhá. 623/1000 các bác ạ. Sản xuất năm 2014, tháng 1 năm 2014. Rất là đẹp, mạ vàng luôn các bác ạ. Cực kỳ đẹp luôn. Hàng mới, rất đẹp. Tiếng kêu cực hay luôn ạ. Đấy. Bác nào thích con Zippo này thì comment ngay số điện thoại hoặc inbox cho em nhé. Thiết bật lửa các bác ạ. Đấy. Rất là đẹp. Cảm ơn các bác rất nhiều.